Tôi tìm anh trai tôi, nếu mà tính thời gian đến nay thì cũng phải hơn chục năm, đi rất nhiều nơi. Ở đâu mà tìm ra cái manh mối, nghĩa là có thể có anh mình, thì gia đình chúng tôi tổ chức người đến đó để tìm. Gia đình tôi, thầy mẹ tôi sinh ra đến 9 anh em, nhưng mà đã qua hai cuộc kháng chiến thì hy sinh mất 3 người thôi. Tôi về nhưng tôi cũng không được lần là tôi về thương binh. Từ xưa đến nay là người chết thì mình đã tụ tập về rồi, mồ mả đã đường hoàng rồi, thì mọi thứ đều yên ổn rồi, chỉ có mãi mà không thấy tin tức của ông anh này nữa thôi. Mình cũng cứ nghĩ là hết rồi, hết hy vọng rồi, bởi vì ai cũng lớn tuổi cả rồi. Tưởng là tuyệt vọng rồi, mình không có thể tìm được nữa. Khi chương trình gọi là tôi phải vào gấp, sững sờ là bởi vì một sự việc là hết sức bất ngờ, may mắn mà là như thế này, cho nên cả nhà ai cũng đang trong đời. Mong rằng mà ông còn nhớ ra em, còn trời ông không biết gì nữa thì thôi. Anh ơi, chào chị Su Mai. Khi ông Lương từ Huế vào, rồi cùng người em gái theo đội viên tìm kiếm Hoài Phong tới Đồng Nai, ông đã nghĩ vì sao anh mình mười mấy tuổi mới rời quê, theo trường dòng Phước Sơn vào Nam. Vậy mà bao nhiêu năm cũng không tự tìm đường về. Ông cũng đã nghĩ cuộc đoàn viên muộn màng này có lẽ sẽ là lần cuối cùng gặp anh. Ba không có nói được, tại vì không được con cắt thanh quản á, cái thanh quản á, cho nên đâu có nói được đâu. Lẽ ra đã chẳng thể tìm được ông Ngô, tức ông Tài, nếu chúng tôi không nhận được sự giúp đỡ của PV27 Công an Khánh Hòa. Một tỉnh mà ông Tài chỉ làm việc ở đó có vài năm. Đã hơn 10 năm nay, ông gắn liền với giường bệnh, giao tiếp chỉ thông qua mảnh giấy cây bút. Như chưa hề có cuộc chiến, con đường xưa dấu tuổi xuân về, chợt như chưa ai từng thấy, phút giây mừng vẫn đây. Thôi ta về. ông Trắng cho coi. Dạ, 81 đấy, đúng là 81 đấy đó. mặt như mà đảo lên là coi như trước đây này. Tôi Thế bây giờ cố gắng lên nữa chứ. đảo lên là coi đầy đặn đấy là như trước khác chứ. Tôi nhớ cái sao ở chỗ đấy đấy. Đây. Cái sẹo vì răng vì hồi mà thương anh nhất 52 là khi cả gia đình đi sơ tán lên chiến khu, về cái nó mất mát hết, rồi mỗi anh em đi chia nhau đi ở để bớt đi gánh nặng cho mẹ, cho nên thành thử ra mà thương mẹ nhất là cứ vội vội rồi con, đứa thì đi bộ đội, đứa đi chỗ đi ở khác, cho nên thành thử ra rồi thành mẹ mất năm 69, lù thì đương đi đại ôn học để thi đại học nha. Tôi cũng cho biết lúc mà tôi đang học ngoài trường sĩ quan ở Sơn Tây thì tôi về thì mẹ mất. Thôi xúc động này như đi là coi hết sức là bộ mừng quá rồi đây, mừng quá mừng rồi. coi như là một cuộc hồi sinh vĩ đại được rồi. là đối với anh. Mình nghĩ là anh em mình không thể nào gặp nhau được. Dạ. Không nghĩ ra đâu. Nhớ chương trình này mới thiệt là Dạ. Không có chương trình này. Hôm nay thì quả thật là tôi xem như là một cuộc hồi sinh của gia đình, là bởi vì gần 70 năm thì hôm nay anh em con cháu của anh tôi và hai anh em tôi, ba anh em tôi để gặp nhau. Là tôi phát biểu về cái suy nghĩ của chương trình được không ạ? Tôi cho cái suy nghĩ của gia đình đó mà. Thì bây giờ cũng xin thay mặt gia đình, chúng tôi xin
bày tỏ những cái tình cảm, lòng biết ơn sâu sắc đối với chương trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Với sự cố gắng, nhiệt tình, tận tâm của các anh chị đã giúp đỡ cho những người thân của tôi, cụ thể là ba đã gặp lại những người thân bên nội sau 70 năm xa cách. Thì có lẽ là cái niềm vui này nó không thể nào diễn tả được, và cái suy nghĩ của chúng tôi cũng không thể nào ngỡ được. Cảm ơn chương trình. Công việc thầm lặng nhưng mà mang đầy tính nhân văn. Ba anh em ông Tài gặp nhau như chưa hề có cuộc chia ly đã mừng vì vừa kịp. Nhưng không, ai có ngờ ông Tài chợt khỏe lại và ông đã về quê Hà Tĩnh, Quảng Trị. Ông về quỳ lạy cha mẹ, ôm những nấm mồ của ba người em liệt sĩ và cả nấm mộ mà các em đã xây cho ông cách đây chưa lâu vì đã tin không thể tìm được ông nữa. Kính thưa quý vị khán giả của Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly, sau cuộc hành trình kỳ diệu trở về quê hương cách cả ngàn cây số thì sức khỏe của ông Nguyễn Đình Tài, năm nay ông 81 tuổi, thì lại còn tốt hơn bội phần, và ông đã rời được giường bệnh, ông đã đi lại trong nhà. Nhiều khi một cuộc đoàn viên lại có giá trị thay đổi cuộc đời như thế đối với những người trong cuộc, nhất là đối với những người mà 7-8 phần đời thì đã phải chịu cái cảnh tha hương. Người ta thì hay nói là lá rụng thì về cội, nhưng có nhiều người đã thấy mình như chiếc lá sắp rụng rồi mà vẫn không biết cội nguồn ở đâu để mà về. Những trường hợp ly tán như vậy đối với chúng tôi là những trường hợp được ưu tiên tìm kiếm. Tôi lớn tuổi rồi, tôi nghĩ người ta có anh, có em, có bà con, có dòng họ, còn mình thì nạc loại. Nhớ. Cho nên là sau này tôi thấy cái chương trình này ra, thấy giúp được nhiều trường hợp có lẽ cũng tương tự như tôi, cho nên bây giờ tôi cũng nhờ chương trình giúp cho tôi sao tìm được quê hương, dòng tộc. Nếu mà được người thân tôi thì rất là mừng và tôi rất là hạnh phúc. Từ ở làng Quang Biểu, tôi nhớ tên làng là Quang Biểu hoặc là Quán Biểu gì đó, lính Pháp nó xuống nó càn quét, thì cái năm đó là coi như là chiến tranh loạn lạc. Rồi mẹ tôi mới dắt tôi đi lên trại Đông Tiến, rồi từ Đông Tiến ở nhờ nhà bà cô Thảo, ở nhà bà cô Thảo được một thời gian thì mẹ tôi đi bán xôi, bán chè. Rồi cái ngày đó sao không thấy về, rồi bà cô Thảo bà nói là bữa nay cô đưa con đi thăm mẹ. Nhưng mà đi thăm mẹ đâu không thấy, mà đi lên ô tô rồi đi tú xuống dưới xứ Cẩm Giàng. Rồi ở một đêm, mà đêm đó là đánh nhau hai bên, súng đạn sợ lắm. Rồi cái sáng qua sau thì bà cô Thảo bà trao tôi cho một bà cô là ở xứ Cẩm Giàng, là bà cô Bản. Rồi bà cô Bản mới đưa tôi lên tỉnh Vĩnh Yên. Nhưng mà tới cái năm 54 á, thì mẹ nuôi tôi đưa tôi vào Nam. Tôi vào Nam thì mẹ tôi cho tôi đi học nghề theo. Rồi tôi lập gia đình, này theo chồng về Nha Trang luôn tới bây giờ. Rồi ông xã tôi chết từ năm 1904. Tới nay là gần được chục năm rồi. Thời 2002, 2003 gì á, ông xã tôi thì có đi công tác mà cũng ghé ra ngoài Bắc, rồi đi tìm, nhưng mà đi tìm đâu ở khu Vĩnh Phúc á, mà không có đúng. Mà trời mưa trời gió ông cũng mướn xe ôm ông đi, mà tìm không có được. Họ hàng dòng tộc tôi không biết là còn ai không, mà không biết dòng tộc tôi mang họ gì. Tôi chỉ nhớ tên Mão là tên mẹ tôi đặt ra. Nếu mà đúng như vậy thì năm nay tôi 74 tuổi. Mà nếu những người thân tôi nếu còn thì tôi rất mừng, thì rất là hạnh phúc. Không ấy thì miễn là tôi biết được quê hương, dòng tộc tôi ở tỉnh nào
là tôi mừng. Con chào cô. Chào quý vị khán giả, chào quý vị. Dạ, cô nhớ là làng của cô tên là làng Quang Biểu hay là Quán Biểu? Dạ, và cô có nhớ đến một cái tên nữa tức là làng Đông Tiến. Dạ, cái trại Đông Tiến. Trại Đông Tiến là nó gần nhau. Nó gần, không, mẹ tôi đưa tôi lên sơ tán ở đó. Bây giờ nhớ về mẹ thì cô nhớ những hình ảnh gì về mẹ? Tôi nhớ mẹ tôi là hồi đó mẹ tôi thường hay nuôi tằm, kéo kén, mặc áo tứ thân, chỉ đi bán tơ, bán chợ phiên. Rồi cứ tối tối là ở nhà tôi thường hay tụ tập nhiều người bàn chuyện như là bàn chuyện khởi nghĩa vậy đó. Rồi Pháp đánh vào làng, mẹ tôi mới đưa tôi tới làng Tề. Tức là bên Đông Tiến đấy. Dạ. Cô có nhắc tới một người anh tên là anh Nhâm. Vâng. Dạ. Anh Nhâm tôi thì không biết có phải là anh ruột hay là anh họ, nhưng mà hồi nhỏ thường hay cõng tôi đi chơi, đi xem trò, mà hồi không có gọi là xem hát mà là xem trò. Tôi có nhớ làng của tôi, nhớ mang máng. Làng của tôi là có một bụi tre to, rồi có cái tường gạch. Rồi trong xóm tôi thì có, không biết có phải là họ hàng tôi không, nhưng mà tên là chị Đằng, chị Mượn, ăn vặt, ăn vòi. Chị Đằng, chị Mượn, anh vạch, anh vòi. Dạ. Và cô có nhớ một cái câu mà... Dạ, có nhớ cái câu này thường thường các anh cái chị nhỏ thường hay trêu chọc là tôm ôm lấy vòi, vòi đòi lấy tôm. Vậy tôi chỉ nhớ tới đó thôi rồi chẳng nhớ gì nữa. Nhưng mà tôi cho coi xem tivi á, tôi thấy chiếu về những cảnh làng quê ở ngoài Bắc thì tôi lại nhớ tới làng, nhớ làng của tôi. Có một cái hay là cô nhớ hai cái tên làng. Thì cả miền Bắc thì chỉ có một nơi mà có hai cái làng như vậy, cùng tên như vậy ở cạnh nhau thôi. Làng Quang Biểu và làng Đông Tiến là nằm cạnh nhau. Và nó là ở huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang. Và đó là vùng quan họ cổ. Nhất là làng Quang Biểu ạ. Làng Quang Biểu là làng nổi tiếng lắm, rất là đáng tự hào. Chơi ở nhà. Cô nghe thấy tiếng gì quen không? Vâng, xin được giới thiệu đến quý vị đây là đoàn đại biểu của làng quan họ Quang Biểu, xã Quang Làng Châu, Quang Biểu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang cũng tới tham dự như chào của cuộc chia ly ngày hôm nay. Và con muốn cô nhìn lên trên hình xem có đúng là làng của cô không? Dạ, đây là cái bờ đê nhìn xuống làng Quang Biểu. Nó nằm ở bên bờ của sông Cầu. Ở trên sông Cầu có một cái cầu Đắp Cầu là tách giữa tỉnh Bắc Ninh và tỉnh Bắc Giang bây giờ. Còn đây là bờ đê của làng Quang Biểu. Từ bên này nhìn sang bên kia là làng Đồng Tiến. Bến đò của làng Quang Biểu không khác gì cái hồi mà từ những năm trước khi cô đi cả. Ở miền Bắc thì là những cái đình chùa ấy, thì làng cổ nào cũng có, mà nhất là làng cổ, nhất là làng Quang Biểu. Làng Quang Biểu có một cái mái chùa, có nhìn vào xem. Dạ. Dạ. Đây, còn đây thì là ngôi đình của làng Quang Biểu. Có một chi tiết cô nhớ là khi mà mình
À, đây là những cái chi tiết rất là mới của làng Quang Biểu này. Đây là Ủy ban Nhân dân của làng Quang Biểu, hay đúng hơn là của xã Quang Châu ạ. Còn đây là trường tiểu học, trường mầm non. Cô có nhắc đến một nhà thờ. Nhà thờ Đông Tiến. Nhà thờ Đông Tiến, con nhìn xem còn có nét gì của nhà thờ Đông Tiến không? Tại vì đây lâu chính là quá, nhà thờ Đông Tiến. lâu quá không nhớ được. Dạ vâng, thưa cô Mão, nếu như đây là quê hương mà cô đã cách xa 60 năm thì chắc là cô sẽ hỏi là hiện bây giờ có còn người thân nào sống ở đó đúng không ạ? Đúng không cô? Thưa cô, sau khi xác định được địa danh khớp với hai tên làng mà cô nhớ thì đội tìm kiếm Sài Gòn buổi sáng đã xác minh và liên hệ được với Ủy ban Nhân dân xã Quang Châu và đã xác định được. Cô theo dõi nhé. Còn nhiều người thân của cô hiện đang sống trong làng. Tuy rằng là cả cha và mẹ và anh trai của cô đã mất do giặc Pháp từ đầu những năm 1950. Đây chính là làng Quang Biểu đấy ạ. Nhìn từ trên đây, nhìn qua ruộng đúng không ạ? Vâng, đây Quang Biểu đây. Dạ vâng, còn đây là nhà của ông Vĩnh, là con chú ruột của cô, còn gọi là cụ Khì. Dạ, ông Khì chính là em của ông Dần ạ. Ông Dần là cha của cô đấy ạ. Ông Dần. Dạ vâng. Cha của cô tên là cụ Quyền, còn gọi là cụ Dần. Và mẹ của cô là cụ Nguyễn Thị Mùi, là chị của bà Tích. Cho nên tôi thường trong ngành nó là kêu bà Dần, bà Mùi cho thắng được. Đây ạ. Còn đây Tích. là một người mà cô Tích còn là mợ của cô. Không ạ, đây là bà Mượn. Bà Mượn. Vâng, chị Đằng, chị Mượn cô vẫn nhớ thế ạ. Và cô nhìn xem là giống ai nào. Chị ơi, chị không nhớ lắm với chị ơi, chị không nhớ lắm với bà. Là con ông Vĩnh, ông Vòi ở bên Hà Nội nhà già. Đây là dì Mượn con. Thế còn đây là em Bang, là con ông Chít. Thế còn đây tất cả anh em chúng con đây là con bà Đằng. Con bà Đằng. Mẹ con vẫn thường nhắc là còn một người chị là lưu lạc từ năm 54. Thế thì đã mất 10 năm rồi. Quá cái chị nào nhắc đến chị mà chả biết chị Đằng đâu mà 60 năm nay chả lúc nào mẹ con luôn nhớ là bao giờ con đấy là phải đi tìm. Thế mà chị con khỏe. Thỏa nguyện rồi. Thỏa nguyện là cô đã tìm được quê. Đây là con cái của cô. Chào chị. Bây giờ mình sẽ hát một câu quan họ để đón người về được không ạ? Em chịu cho em không hát rồi. Các chị hát cho một câu quan họ đón người về mà bài ấy tên là Tìm Người Thân ạ. Bầu trời sao rộng ngây gọi theo cánh chim trời, em tặng người bao lời hát, trong đó có tình em gửi cùng rằng người quê ta ở nơi xa nhà vì người. Dạ vâng, thưa cô Chanh, nãy giờ cô theo dõi cảnh đoàn tụ của cô Mão thì cô cảm thấy như thế nào ạ? Cô cảm thấy là đoàn tụ như vậy là sung sướng quá. Cũng nhờ chương trình giúp đỡ vậy chứ giờ cô biết nói làm sao. Bây giờ cô nói cô quá 70 rồi không đi tìm kiếm được, chỉ nhờ chương trình kiếm giúp đỡ người thân. Dạ, cô đi tìm người thân là ai ạ? Tìm người thân là anh thứ hai là anh Lương Cừ, thứ ba là Lương Hái, tôi là thứ tư là Lương Chanh, người thứ năm là Lương Thị Chức. Dạ, có nghĩa là cô đi tìm hai anh và em gái của cô đúng không ạ? Đúng. Cô thất lạc vào năm nào cô nhớ không ạ? Không nhớ được mù quá. Không có nhớ được. Là tôi là người ở Quảng Nam, quận Duy Xuyên, làng Mã Châu. Cha mẹ mất sớm, còn 4 anh em thì bao nhiêu năm không biết.
Thì ông Lương Cừ á, vào miền Nam lâu lắm, rồi trở về dẫn đi vô miền Nam ở tại Bình Ba, Bà Rịa Vũng Tàu để làm sinh sống anh em. Trong khi đó tôi lớn lên là tôi đi theo chồng ra Côn Đảo. Đúng. Vậy là năm nay cô khoảng hơn 70 tuổi ạ? Hơn 70 tuổi rồi, là tôi đã yếu đuối không tìm được. Chỉ nhờ chương trình đi tìm cho tôi được người thân, rất là mừng. Ngày hôm nay thì cô đến đây với cả 4 chị là con gái của cô, thì chắc chắn là chương trình sẽ mang lại tin vui cho cô Chanh nhé. Mô Phật. Người đàn ông mà bà Chanh chưa từng gặp đây lại chính là một người rất thân thiết của bà. Và địa điểm này bà Chanh chưa từng tới, dù nó chỉ cách nơi anh em bà đã ở cùng với nhau 50 năm về trước, có 10 mấy cây số. Bà Lương Thị Trức và ông Phan Thành Cầm, chồng của bà Trức, đều là những người rất có công với đất nước. Năm 1964, bà Trức thay chị và làm tại đồn điền cao su xã Bình Ba và bắt đầu hoạt động cách mạng. Tại đây, bà đã gặp ông Cẩm, phó ban an ninh xã. Hai người lập gia đình và bà cũng thoát ly theo cách mạng. Tới năm 68, ông Cẩm bị bắt, đày đi Phú Quốc. Bà Trức bị đánh đập khủng bố, bèn chạy về Vũng Tàu làm thuê. Ông Cẩm tới năm 1973 được trao trả ở bờ sông Thạch Hãn và được ra Bắc an dưỡng. Từ năm 1977 gia đình họ mới được sum họp. Ông bà lại cống hiến thêm 10 năm nữa cho những đồn điền cao su. Rồi năm 1985 nghỉ mất sức, về Xà Bang mua miếng dãy, làm lụng nuôi 4 người con. Thì ngày giải phóng á, là mới gặp ông anh rể, là chồng của chị Chanh. Ảnh mới nói là chị Chanh còn, là để anh về rồi anh dẫn chị Chanh vào. Chứ trong khi đó anh về, anh về luôn, không nghe tin tức gì hết. Lâu nay thì cũng nghĩ là cũng tìm về quê quê hương của mình ở ngoài đó, là về là vợ chồng em về cũng xoay má ông bà, rồi tìm con cháu ở ngoài đó, con của anh ba đó, anh ba Hái đấy. Bây giờ các cháu nó cũng làm cũng thành đạt lắm. Chị Chanh ơi, chị đang ở đâu? Là sức khỏe chị có khỏe không? Nghĩa là chị em gặp nhau để cho biết là trong thời gian là sức khỏe với nhau. Chị xa em năm nay là khoảng 50 năm rồi. Nhưng em cũng chẳng biết chị đâu mà tìm. Giờ chị nhớ mà chịu thôi. Đọc lại lịch sử của vùng đặc khu Vũng Tàu Côn Đảo cũ và của những xã dọc tỉnh lộ 2 trước đây mới thấy những con người hiền lành kia đã anh dũng đến nhường nào. Vào những năm tháng đó, ban ngày là chế độ Việt Nam Cộng Hòa kiểm soát, từ 5 giờ chiều đến sáng, đường lộ mới thuộc về ta. Ngay trong từng gia đình, chiến tranh cũng gây ra những cảnh trớ trêu. Người anh cả Lương Cứ bị bắt lính rồi chết trận vào năm 1972, trong khi người anh thứ hai Lương Hái tham gia du kích ở quê Duy Xuyên rồi hy sinh. Đánh ở đây coi như đánh coi như càng hai bên sắp đá càng là vô tại cái nhà này đây. Bà có chui với hầm rồi. Tôi năm 60 là hai chị em tôi là ở đây. Hồi đó là thời kỳ hồi đó có nhà có phòng khách đó, phát nó xây cho công nhân ở đó. Rồi sau cái năm 69 quấn áp quấn quá thì cũng đi chết yên như rôm rạ vậy đó. Trước sống ở đây. Đây là nhà của gia đình. Chiến tranh cũng cướp đi một phần sức khỏe của bà Trức. Trái tim của bà đau mệt liên miên. Ở đây coi như cái nhà cũ của mình ở xưa là bà ở với chị Chanh là nhà này. Được như chưa hề có cuộc chia ly báo tin, người chị đăng ký tìm mình. Bà Trức mong được gặp chị ngay lập tức. Trong nỗi nhớ day dứt kéo dài tròn nửa thế kỷ, bà Trức luôn thấy chị mình đẹp hơn, hiền hơn, khỏe mạnh hơn mình rất nhiều.
Chị có biết con anh hai đâu không? Chị biết con của anh hai em không? Chị có nhớ em không? Nhớ. Cô Tư nhớ thằng Minh không cô Tư? Minh Sang. Dạ, Nhớ con Minh là- Sang. con là Minh nè cô Tư. Con ba con đó. Ba con mất rồi con ơi. Ba con Hầu đó con điều. Vậy là 53 năm đã trôi qua. Lúc mà chia tay nhau thì bà Trức chỉ 16-20 tuổi. Mà đến nay thì hai mái tóc đã bạc cả rồi. Cuộc sống của bà Tranh thì cũng rất là vất vả. Hàng ngày bây giờ là bà vẫn đi nhặt phân bò, mỗi ngày được 20.000 đồng để đủ sống. Gia đình thì 4 anh em, 2 còn, 2 mất. Mà mất lại ở 2 chiến tuyến khác nhau. Đúng là rất nhiều gia đình ở trên đất nước mà chịu đau thương về chiến tranh như chúng ta gặp những bi cảnh như vậy. Và chỉ có một cuộc đoàn viên như thế này thì mới giúp làm tiêu tan những hệ lụy của chiến tranh với những người bị ly tán vì nó. Và xin Thưa quý vị, còn bây giờ thì chúng tôi rất mong quý vị khán giả ở Long Khánh và thủ đô Hà Nội hãy quan tâm đến 2 trường hợp thông báo mất tích ngay sau đây. Một người mẹ 94 tuổi, đó là cụ Đặng Thị Mùi, vẫn đang nóng lòng mong tin về người con trai 52 tuổi, mất tích từ nhà vào tối ngày 30 tháng 8 năm 2010, tức là cách đây 2 năm. Đó là anh Nguyễn Đặng Công, sinh năm 1961. Đang sống với mẹ và gia đình em trai tại khu tập thể Hào Nam, phường Cát Linh, ngay ở khu Giảng Võ, Hà Nội. Anh đã xin phép xuống nhà hút thuốc rồi ra đi không thấy về. Anh Công cao khoảng 1m65, da ngăm đen, hiền lành, ít biểu cảm. Má bên phải có sẹo dài, răng cửa gãy vài chiếc, bụng trên có sẹo. Anh Công nói năng chậm chạp nhưng không bị lẫn bao giờ, kể chuyện rất rành rọt sự việc. Khi đi, anh Công mặc chiếc quần đùi màu đỏ cùng cái áo may ô trắng. Và quý vị khán giả nào biết về trường hợp anh Nguyễn Đặng Công hoặc là từng gặp anh Công từ tháng 10 năm 2010, xin hãy liên hệ với chúng tôi theo số điện thoại là 0862647777. Xin được nhắc lại là 0862647777. Xin cảm ơn. Thưa quý vị, còn sau đây sẽ là thông báo tìm tin tức về một cụ già đi lạc tại khu vực Long Khánh, Đồng Nai đã trên 30 năm nay. Vào ngày 11 tháng 11 năm 1980, cụ Võ Thị Trung, lúc đó 73 tuổi, đi lạc khỏi nhà tại ấp Gia Liêu, xã Xuân Tân, huyện Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, nay thuộc phường Phú Bình, thị xã Long Khánh. Cụ Trung năm đó đã hơi lẫn. Khi đi thì cụ mặc áo bà ba nâu sẫm và quần dài màu đen, không mang hành lý. Con cháu của cụ Trung đã tìm khắp mọi nẻo đường đất nước, thậm chí là đã nhờ nhà ngoại cảm chỉ hộ nhưng không tìm được. Tính đến năm nay thì cụ Trung đã 107 tuổi, nên gia đình không còn hy vọng là cụ còn sống. Tuy nhiên là gia đình không thể yên lòng khi chưa tìm được hài cốt của cụ Trung. Và kính mong bà con ở Long Khánh và tất cả quý vị khán giả ở vùng lân cận nhớ lại thời gian vào năm 1980 có tình cờ gặp một cụ bà như vậy hay không, làm ơn báo cho chúng tôi để xác minh. Xin được cảm ơn. Kính thưa quý vị, và như chúng tôi đã đề cập trong số trước thì hiện như cha của cuộc chia ly đã nhận được rất nhiều thư đăng ký và tiếp một số cụ bên Mỹ đến nhờ tìm những người con của họ. Các anh chị năm nay đều đã 4 cho đến 50 tuổi và có lẽ là đa số họ đã sang Mỹ theo diện con lai. Chúng tôi đang tìm kiếm một số trường hợp để đáp ứng được mong ước thực hiện trách nhiệm làm cha của những cụ bên Mỹ. Như vậy rất mong nhận được thông tin mách bảo từ quý vị khán giả trong và ngoài lãnh thổ Việt Nam. Cựu binh Mỹ Larry Taylor từng là lính pháo binh đóng quân tại Pleiku trong những năm 1970-71. Ông mong tìm người bạn gái tên là Mai Lê mà ông thường gọi là cô Ly. Cô Mai Lê có người bạn thân tên là Xuân, ông Larry thường gọi là Xuân Wonder, sống tại Phan Thiết. Lúc đó Mai Lê khoảng 18 tuổi. Khi đã chung sống với nhau được vài tháng và sắp có con thì ông Taylor bị trọng thương, được đưa về nước Mỹ. Nay Larry Taylor mong tìm được người con, không biết là trai hay gái, được sinh ra vào cuối năm 1971, có thể tại Pleiku. Một cựu binh khác, George Timothy Delano, đã từng đóng quân tại Pleiku vào tháng 2 năm 1971 tại căn cứ Holloway. Ông mong tìm người phụ nữ có tên là Nguyễn Thị Phú, làm việc trong bếp ăn của doanh trại Mỹ. Bà Phú hay gọi ông là Tenny.
Nhà bà Phú ở Biển Hồ nằm trên trục đường chính vào thành phố Pleiku. Thời gian này, mẹ của ông Delano ở Mỹ và bà Phú đã liên lạc thư từ với nhau. Trong lá thư cuối cùng, bà Phú có nói bà đang mang thai một đứa con trai. Khi Timothy Delano xuất ngũ về Mỹ thì mất liên lạc. Nay ông mong muốn biết tin về người con trai có thể đã được sinh ra vào năm 1972 mà ông chưa từng biết tên, biết mặt. Cựu binh Mỹ George Pettit, tên thường gọi là Buck, sinh năm 1950, làm tài xế xe tải trong quân đội Hoa Kỳ lúc tham chiến tại Việt Nam, đóng quân tại căn cứ không quân gần Long Bình, Biên Hòa. Thời gian đó, ông quen với bà Nguyễn Thị Thủy, quét dọn vệ sinh tại căn cứ Long Bình. Bà Thủy đã có 2 người con lai Mỹ trắng, trong đó có một người tên là Robert. Bà là người Công giáo và từng sống với gia đình tại Tam Hiệp, Biên Hòa. Khi bà Thủy mang thai là lúc George Pettit được lệnh về nước. Do mất hết hành lý cùng các giấy tờ về tên họ địa chỉ của bà Thủy nên ông không còn cách nào liên lạc được với bà Nguyễn Thị Thủy, tên còn gọi là Linh. Từ tháng 7 năm 1969, Jim Ration đóng quân tại căn cứ không quân ở Sài Gòn và có 9 tháng chung sống với một người phụ nữ tên là Linh Hoa, lúc đó phục vụ trong một quán bar trên đường Nguyễn Văn Thoại. 2 người chung sống với nhau trên đường Lý Thường Kiệt. Tới tháng 5 năm 70, bà Linh Hoa cho biết sắp có con, nhưng ông Jim thấy việc này quá khó khăn đối với ông vào thời điểm đó nên ông quyết định trở về nước Mỹ vào tháng 7 năm 1970. Sau đó, ông gửi thư một lần cho bà nhưng không thấy hồi âm. Tờ giấy ghi địa chỉ của bà cũng đã không còn. Nay, Jim Ration mong tìm được người con sinh ra vào năm 1971 của bà Linh Hoa. Cựu binh Mỹ Tim Kirkpatrick tìm người bạn gái Việt Nam có tên là Anna. Năm 1970, Tim Kirkpatrick là lính xây sửa cầu đường từ Tiên Phước tới Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam. Bà Anna khoảng 20 tuổi, sống tại Tiên Phước, gần doanh trại nơi ông Tim đóng quân. Nghe nói đến khoảng mùa hè 1971 thì Anna sẽ sinh con. Nhưng trước đó, ông Tim đã được lệnh điều chuyển và không còn gặp lại Anna nữa. Ông không biết tên thật của Anna là gì. Tim Kirkpatrick cho biết ông không thể quên người bạn gái thường được gọi với cái tên Anna và mong muốn được thực hiện trách nhiệm của người cha đối với đứa con của mình. Cựu binh Elijah Alexander, sinh năm 1945, là lính không quân của Mỹ đóng tại Phù Cát, Bình Định trong vòng nửa năm từ tháng 5 cho đến tháng 11 năm 1969. Thời gian ở đây, ông có cảm tình với một người phụ nữ có biệt danh là Mimi. Khoảng tháng 8 năm đó, bà Mimi về thăm gia đình bà ở Sài Gòn. Một tháng sau trở lại Phù Cát thì báo tin cho ông biết là bà đã mang thai. Cùng thời gian đó, ông trở về nước. Tuy nhiên, ông Elijah không biết thông tin gì về quê quán, lai lịch của bà Mimi, cũng không biết tên thật của bà là gì. Cựu binh Jerry Messius, sinh năm 1938. Năm 1965, ông sang Việt Nam với tư cách là cán bộ dân sự của Thủy quân lục chiến Mỹ đóng tại tỉnh Quảng Nam. Cũng trong năm này, Jerry Messius được giới thiệu với cô Nguyễn Thị Nhí, sống tại ấp Đà Sơn, tỉnh Quảng Nam. Đó là một phụ nữ xinh đẹp nhưng bị khuyết tật ở hông và mù một bên mắt, phải đi lại bằng nạng. Theo nhiệm vụ, ông giúp bà Nhí về mặt tài chính để phẫu thuật tại bệnh viện Đà Nẵng. Năm 1966, bà Nhí có thai, ông Jerry xây cho bà một ngôi nhà ở ngã tư đường 542 và đường quốc lộ 1. Tháng Giêng năm 67, con gái Linda ra đời. Đến năm 1968, Jerry Messius về nước và mất liên lạc hoàn toàn với hai mẹ con bà Nhí. Năm 2000, ông Messius trở về Quảng Nam tìm hai mẹ con bà Nhí và Linda. Nếu còn sống, bà Nhí năm nay trên 60 tuổi và chị Linda 42 tuổi. Cựu binh Đại Hàn Lee Sang Ho tìm vợ là Nguyên hoặc Nguyễn và hai con. Năm 1966, khi còn công tác tại Đà Nẵng, ông Lee có yêu một người phụ nữ bán quán giải khát ở Phước Tường, Đà Nẵng, tên là Nguyễn hoặc là Nguyên. Có một chị gái sống ở Sơn Trà. Trước đó, bà Nguyên đã có chồng và 4 người con, một gái 3 trai, tên là Thanh, Thái, Sơn và Hưng. Khi ông Lee sống chung với bà Nguyên, ông bà sinh được 2 người con gái là Sang Hy và Sun Hy. Tháng 3 năm 1971, ông Lee trở về Hàn Quốc, dự định sẽ sang Việt Nam nhưng lại không được. Tới tháng 8 năm 71, người con gái của bà Nguyên ở Việt Nam, tên là Thanh, gửi thư cho ông. Từ đó đến nay không còn nhận được tin tức gì nữa.
Hiện ông Lee đang sống tại Mỹ và rất mong muốn tìm lại vợ và hai con Sang Hee và Sun Hee của mình. Theo hồ sơ quân nhân, ông Brian Ward Powell, nguyên lính lục quân Mỹ tại Thái Bình Dương vào tháng 11 năm 1970, không rõ đóng quân ở đâu. Trong thời gian đó, ông yêu một người phụ nữ Việt Nam tên là Trần Thị Lan, có cha mẹ là chủ một quán bar. Vào năm 1971, ông Brian Powell bị thương nên về Mỹ, để lại bà Lan sinh con một mình. Không bao lâu sau, bà chết vì trúng bom, bé trai được bên ngoại chăm sóc, không biết được đặt tên là gì. Phần ông Brian, khi về Mỹ, ông lập gia đình mới và mất vào năm 1998 vì bệnh tim. Con của ông, Charlene Powell Gerhardt, sinh năm 1979, đã đăng ký nhờ Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly tìm người anh trai có chung nửa dòng máu với mình, con của bà Trần Thị Lan, sinh vào năm 1972 và có thể ngụ tại quận An Lộc, tỉnh Bình Long. Kính thưa quý vị, vào tháng 11 năm nay thì báo chí Thường Châu Trung Quốc đã đăng tin về một người phụ nữ Việt Nam sang Trung Quốc lấy chồng từ năm 2001, sau đó bị bạo hành và tới năm 2008 thì bị công an Trung Quốc bắt giữ vì không có giấy tờ và tinh thần bất an. Và từ đó đến nay thì chị Phạm Thu Hằng đã bị giữ tại Bệnh viện Thần kinh Đức An của thành phố Thường Châu, Trung Quốc. Đây là bệnh viện thần kinh tại Thường Châu, tỉnh Giang Tô của Trung Quốc, nơi chị Phạm Thị Hằng đã được điều trị từ 6 năm nay. Giờ chị đã đủ tỉnh táo để kể lại rằng, nghe nói sang đây lấy chồng sẽ được dư giả, nên mới sang. Nhưng chung sống với 3 người mà vẫn khổ. Chị Hằng sinh năm 77, vốn sống tại Hải Phòng. Báo Thường Châu viết bài "Cô dâu Việt Nam 12 năm không về nhà, nay muốn về thăm cha mẹ". Bài báo đã được dư luận quan tâm và đài truyền hình Thường Châu đã liên hệ với Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Em muốn về nhà. Có một điều chị Hằng không nói ra, rằng chị là con nuôi và cha mẹ nuôi của chị đã chia tay nhau từ trước khi chị bỏ nhà ra đi. Đối với người mẹ, việc một đứa con như ruột thịt bỏ nhà ra đi, gia đình lại tan vỡ, khiến cho cuộc sống trở nên khó khăn về mọi mặt, nhất là về tinh thần. Vậy nên, chúng tôi chỉ thông tin với bà, chứ không thuyết phục. Đón chị Hằng về nhà hay không, hoàn toàn là quyết định của bà. Biết tên chị. Em biết rồi, em biết chị ghi cho em tên. Mẹ đẻ của chị Hằng trước đây chưa có gia đình, nên đã cho đứa trẻ sơ sinh nặng 1,7 cân ngay sau khi sinh. Khó nuôi, khó dạy. Giờ mẹ nuôi của chị đã ngoài 60, sinh sống với nghề bán bánh mì gần nhà. Bà cũng không còn tin tức gì về người mẹ đẻ. Còn bố nuôi của chị đã có gia đình mới. Chấp nhận trở về là cơ may duy nhất hiện nay của chị Hằng. Tuy nhiên là cha mẹ nuôi của chị đã rất vất vả và còn đang sống rất là chật vật. Vì vậy họ hoàn toàn có quyền nhận chị Hằng về hay không. Và chúng tôi đang chờ cô chú quyết định rồi sẽ liên hệ với ngành lao động thương binh xã hội để xem có cách nào khác giúp đỡ cho chị hay không. Thưa quý vị, rất nhiều những trường hợp mà một cuộc chia ly bắt đầu từ một sân ga, từ một con tàu. Và những trường hợp như vậy thì đều là những trường hợp mà nói chung là khó để tìm kiếm, bởi vì bản thân con tàu đã là vô định rồi. Tuy nhiên thì chúng tôi cứ tìm từng trường hợp một, và hôm nay thì có mẹ Nguyễn Thị Sỉu đi tìm con, có anh Tạ Tiến Đương và chị Tạ Thu Hiền là đi tìm anh trai của mình. Vâng, mời anh. Xin chào chị Thu Hiền, kính thưa quý khán giả trong trường quay. Tôi Tạ Tiến Đương thay mặt cho mẹ và em gái, chị gái của người quê. Từ năm 1982, gia đình hai bố con tôi là có đi vào trong Nam, trong tỉnh Sông Bé, giờ là tỉnh Bình Phước cũ. Rồi đến năm 1985, bố tôi có nhờ là ông bạn là ông Vàng về tới người quê, có đưa anh trai tôi là Tạ Tiến Đảm
đi vào đến tới ga Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình ấy, thì tàu xuống ăn cơm, thì tàu nó chen qua chen lại, thì tàu nó ông anh thất lạc từ năm 1986 đến nay không có tin tức gì nữa. Ở trong cái đó ông ấy vô, ông Vàng ông vô, ông nói là ông có kiếm 2-3 ngày nhưng không thấy. Xong đến năm 1995 thì lúc đó có điều kiện thì ông vô đây 2-3 ngày, xong bắt đầu ông có nói ông bố tôi là đi ra ngoài chỗ bưu điện gọi, lúc đó là đường xá nó xa xôi lắm, 2-3 ngày sau mới ra tới cái chỗ bưu điện gọi về sân ga tỉnh Quảng Bình ấy, thì người ta nói là có chạc người khoảng 15-16 tuổi đi xin đi vào Nam, lên tàu đi vào Nam với bố, nhưng đến nay cũng không thấy tin tức gì nữa. Vậy đến năm 1995 bố tôi có về ngoài tỉnh Quảng Bình có kiếm, rồi bắt đầu về người quê thì không may bố tôi có qua đời đột ngột, thì có dặn lại cho bà chị ở người quê với anh em con cháu ở người quê là nói tôi là phải đi kiếm bằng được ông anh Tạ Tiến Đảm. Rồi đến giờ mẹ đến tuổi già sức yếu thì rất hàng đêm hàng ngày mong ước tìm được ông anh ấy. Mẹ nói là còn khúc đời còn lại để mẹ sống khúc đời còn lại, chứ nếu mà mấy mốt không thấy ông anh ấy thì mẹ tôi sẽ nhắm mắt chết đi không nhắm mắt được. Vậy tôi kính mong quý ông bà cô bác gần xa, ai có thông tin gì về anh trai tôi là Tạ Tiến Đảm thì hãy liên hệ về cuộc như truyền hình của cuộc chia ly. Gia đình tôi chân thành cảm ơn và rất là cảm ơn quý ông bà cô bác gần xa có tin về ông anh trai. Dạ. Mình cảm ơn. Thế cô có còn nhớ anh Đảm nhiều không? Nhớ nhiều lắm hả? Nhớ nhiều lắm hả? Khổ quá. Con xin lỗi, cô sẽ không hỏi nữa. Cô tin đi là thế nào cũng có nhiều may mắn mà. Bởi vì là chúng tôi biết là những cái cuộc thất lạc mà từ ga tàu thì rất là khó khăn để mà tìm được. Nhưng mà thế nào cũng có những cuộc tìm thấy ạ. Bởi vì là cụ thể là đến ngày mùng 5 Tết này thì chúng ta sẽ có một cái gala của chương trình Như Chia Hề Có Cuộc Chia Ly, gala Như Chia Hề Có Cuộc Chia Ly 2014. Và trong đó thì nó có những cuộc đoàn tụ mà chia ly cũng bắt đầu từ những ga tàu, từ những chuyến tàu. Ngày tháng qua mau, người mãi nơi đâu, những phương nào xa lạ, tìm những đêm thâu cho phút giây này có ai ngờ chợt đến như chưa hề có cuộc chia ly. Gala Như Chia Hề Có Cuộc Chia Ly 2014 diễn ra vào lúc 20 đến 22 giờ tối mùng 5 Tết, tức ngày mùng 4 tháng 2 tại nhà thi đấu Rạch Miễu, thành phố Hồ Chí Minh. Gala Như Chia Hề Có Cuộc Chia Ly 2014 được phát sóng trực tiếp trên VTV1 và VTV4 của Đài Truyền hình Việt Nam. Xin vui lòng liên hệ với tổng đài 0862647777 để nhận được giấy mời. Vâng, đấy là mùng 5 Tết thì chúng ta sẽ có cái gala đó với những cuộc đoàn tụ mà xuất phát từ những ga tàu, những con tàu. Liệu là mùng 5 Tết thì gia đình mình có đợi được không ạ? Đợi được. Vẫn đợi được. Em Dạ. bằng giá nào cũng phải kiếm bằng được rồi đó. Sợ bà này. Bà Sao mà anh kiên quyết là tại vì anh có những kỷ niệm với người anh của mình đúng không? Đúng, có một cái kỷ niệm mà hồi xưa lúc mà ngày mai đi vào trong sông Bé, bây giờ gọi tỉnh Bình Phước là hôm nay hai anh em có đi nhổ mấy cái bắp của người ta về trồng dành nhau để lấy trái sau này. Thì lúc đó em mới có 10 tuổi, em cứ nghĩ là bắp trồng này là mai mốt đây này, chắc mình đi Nam 1-2 ngày sau mình về để mình lấy trái ăn, thì anh em dành nhau là anh em có vật nhau ngay cái chỗ đó, cho nên là để một cái dấu ấn rất là sâu nặng. Với lại ý kỷ thác của bố với lại mẹ giờ nhắc nhở nhiều quá, nếu con trai còn con mình em bà sinh được 4 người con thì chị đầu và em gái út, em là thứ ba. Và thương nhất anh Đảm là anh Đảm lại cũng đã từng hồi bé đã bị hồi đó anh ấy có bị chết đi nhưng sống lại, ông bác về ông cứu sống lại, cũng như là bây giờ cái trí nhớ của anh ấy rất kém, mà chẳng hạn như mình nhắc nhở khoảng 1-2 tiếng sau là có thể anh quên không nhớ nữa đó. Bởi vậy một cái đặc thù của anh ấy là tiếp xúc với người ngoài này rất mắc cỡ, anh không ở ngoài Bắc gọi xấu hổ, ở trong Nam gọi mắc cỡ này. Cho nên anh ấy, chẳng hạn như gặp một đám đông, chẳng hạn như đoàn mà đến cái khu vực đó là có thể anh không tiếp xúc được, chỉ có nhờ người nào. Khổ đấy, anh làm sao mà tìm được gia đình?
bởi vậy cho nên anh không tìm được gia đình mà ví dụ như mà có người nào mà người ta có một cái lòng hảo tâm, có cái tâm nguyện tốt thì có thể người ta chỉ thì được. Anh cứ lo là đến mùng 5 Tết vẫn còn là lâu quá đúng không nào? Thế thì ngày hôm nay có được không cô? Ngày hôm nay tìm được anh Đảm có được không cô? Thế bây giờ mình sẽ xem nhé. Tức là ở cái ga Hòa Huỳnh á, ga Hòa Huỳnh vào năm 1984. Trước Tết thì nó sẽ diễn ra một cái chuyện như thế này. Cách bờ biển Khánh Hòa 20 cây số, ở vị trí 1.200 km tuyến đường sắt Bắc Nam, ga Hòa Huỳnh đã có 15 năm đưa đón các đoàn dân đi xây dựng kinh tế mới. Tại ga này có hẳn một trạm đón tiếp dành cho những người khai hoang. Nườm nượp cả làng, cả xóm, người già trẻ em đổ dồn về Đồng Nai, Bạc Liêu, Sông Bé trên những chuyến tàu chợ. Ông Huỳnh Em vốn là một cán bộ của trạm, một hôm được giao cho một cậu thiếu niên chừng 15 tuổi, bị cho là kẻ cắp. Lúc đó là tôi đón đoàn kinh tế mới từ ngoài Bắc vào Nam. Năm đó là năm 84 á, năm 84 thì buổi chiều đó là đoàn tàu nó về xuống ga và xuống tại trạm. Thì khi đó là đoàn tàu nó không nhận lý do là nó không phải là dân của xã, của thôn. Nó nghi nan là nó là một dân lại thể là dân xấu. Đó, cái tàu đó đi Sông Bé là mình mới biết là tàu ở Sông Bé, chứ ổng không nói được. Ông chả biết. Ông trèo lên, ông tưởng đâu ông bù theo đó thì sao chứ còn người ta đánh ta đập hình thì cũng không thoát cũng ghê. Nó gửi cho biểu là đi đem lên công an huyện để ta xử lý. Bây giờ nó giao cho tôi là để tôi xử lý, không có công an hết. Thứ nhất là gương mặt của cháu nó không có lanh lợi như người. Thứ nhất. Thứ hai nữa, cái bộ đồ mặc trong mình đó là chính thức, là hình như là nó không có gì hết. Và khi đó là mình phải tin tưởng một cái đứa không có phải là như người ta nói. Ông Huỳnh Em đưa cậu thiếu niên về nhà. Ông tính gửi tàu về nơi gia đình của cậu, nhưng không biết địa chỉ ở đâu. Vài tháng sau, ông đành gửi cậu cho một gia đình khác nuôi, chứ cán bộ lúc đó nuôi mình còn khó, mà ông cũng không kiếm được việc gì cho cậu ấy làm. Cô có nghe thấy không? Cô có nghe thấy đúng không nào? Anh Đương thấy thế nào nào? Anh Đương nghĩ là nó có liên quan gì đến trường hợp của gia đình mình không? Không liên quan mà. Nói chung mà nếu mà năm 1984 thì chắc là không phải. Tại vì năm 1984 lúc đó bà chị mày mới lấy chồng. Khi mà mày lấy chồng được 1 năm hoặc là hơn 1 năm gì đó, bắt đầu ông nhờ cái ông bạn của cùng nhà ông Vàng đó. Ông Vàng nó ở cùng nhà từ lúc mà vào trong Nam này. Có người mà biết rõ nhất về cái cậu thanh niên đó đó. Vào cái thời điểm đó thì chính là chú Huỳnh Em. Chú Huỳnh Em ở đây. Nhưng mà sau đó thì chú chỉ một người thanh niên đó chỉ chừng độ vài tháng nửa năm thôi, và chú mang cho một người thân của chú. Và cho nên là người mà biết rõ nhất về người thanh niên đó là chính là ông, là người ngồi bên cạnh. Bây giờ chúng ta sẽ xem câu chuyện của gia đình nó xem như thế nào, xem là liệu có đúng về là người thân. Dạ. Cách ga Hòa Huỳnh chừng 15 cây số là vùng đất nông nghiệp Trù Phú thuộc xã Xuân Sơn, huyện Vạn Ninh. Ông Huỳnh Em đã gửi anh Đảm cho gia đình người anh họ của mình. Anh Đảm ở đây suốt 30 năm, thành người con cả trong gia đình, người anh của 4 đứa em. Mọi người đều thương nết hiền lành của anh. Anh cũng thương cha mẹ nuôi, không lần nào nhắc đến việc đi tìm gia đình ruột thịt. Nhưng với bạn bè trong xóm, thỉnh thoảng anh cũng hay nhắc đến những hình bóng mơ hồ. Cha mẹ, chị gái, 2 em và họ của anh có thể là Hà. Cuối năm 84, đó là có là thằng em tôi làm bên tiễn đưa người xây dựng kinh tế mới á, là ở ga Hòa Huỳnh. Như vậy là ăn Tết xong là đầu năm 85 là tôi đã nhận về đây nuôi từ năm đó đến bây giờ. Dự tính là khoảng 10 mấy tuổi, khoảng 14, 15 tuổi gì đó.
Hỏi cho mấy anh em thì nó nói là tất cả là 4 anh em. Hai anh em trai đi với bố giờ vô đây, còn 2 chị em gái ở nhà với mẹ. Thì nó nói vậy thì nghe vậy. Rồi cái sau giờ nghe lại cái nó nói thì mẹ nó gõ cho cái ông nào vô đây, chứ không phải là đi với bố nó nói vậy thôi cũng thua luôn. Cho hỏi cho tôi con tên gì thì chỉ biết nói là con tên Đảm, là biết tên Đảm gì thôi, chứ không có biết cha mẹ ở quê quán nơi nào cả. Ban đầu hỏi chứ mẹ mày bằng tao không, cái nó nói bằng. Xong cái hỏi chứ mẹ mày bằng bà nội không, cái nó cũng nói bằng luôn. Vậy thôi chứ thua luôn, không biết đường. Lúc đó là gia đình có 3-4 đứa con rồi, thì tính là tuổi nó lớn hơn mấy đứa con nhà, cho nên nó là đàn anh hết. Anh cả trong gia đình đó. Cho là anh cả luôn. Cho là anh cả luôn. Con kiếm ở đây là cái đó vợ ở chồng hết rồi. Bây giờ là lại còn mình nó thì nó ở đây. Biết rồi, thì nếu mà ở chương trình mà có tìm được bố mẹ nó để cho nó gặp, để cho gia đình nó đoàn tụ, chứ cũng tội cho nó. Dù sao đi nữa thì cũng ba mẹ là hơn chứ. Ở ba mẹ nuôi mà, ba mẹ nuôi thương chứ làm sao bằng ba mẹ ruột hả, không đúng không? Làm một cái đâu phải là mới đâu mới mẻ gì. Mà nếu như đã nói tôi biết cha mẹ là họ tên quê quán nơi nào là không phải như bây giờ đâu. Tôi đã làm chương trình trước đây nữa. Tại vì để cho gia đình đoàn tụ lại, chứ không phải giữ đó làm gì đâu. Nó ngon hơn mấy thằng con ở nhà luôn á. Thành nó là nó là gì cho nó ở đây cũng mến chừng, mà nó đi về cha về mẹ nó chắc cũng buồn lắm á. Anh nhớ chắc là anh tuổi thân. Anh e thẹn, ít nói. Nhưng thật lạ lùng, khi chúng tôi đề nghị anh có nhắn gửi gì tới gia đình, thì anh bắt đầu một cuộc hội thoại mà có lẽ hàng ngày đã diễn ra trong anh. Có lẽ 30 năm qua, ngày ngày anh đã âm thầm trò chuyện với mẹ, với cha, với chị và với 2 người em như thế này chăng? Rồi cha mẹ chừng nào xuống không biết luôn hả? Rồi con cũng đang sống ở dưới thôn quê lại. Mẹ vô rồi hả? Mẹ vô lâu chưa? Mẹ vô lâu chưa mẹ? Nhà còn đủ, nhà còn đầy, nhà có nhà chưa? Có rồi hả? Nhà giờ hiện ra giờ nhà còn mấy anh em? Còn 2 anh em hả? Còn ông già đang làm gì? Ông đi đâu rồi hả? Mẹ còn khỏe không? Mẹ có nhớ con không? Để cho thằng bé con một tí. Đâu gặp mày đúng rồi đó, gặp mẹ anh chị em là đúng rồi đó. Con cảm ơn chú. Con em hả? Anh đây em út của boy. Trời con ơi, vợ mình để con đỡ Nó còn nó không tưởng đâu nó ở nhà tụi tao rồi chứ ai biết trời. Ở đó là cô là đứng lại con. Dạ. Anh Dương này. Anh Dương ơi. Đây, bố mẹ nuôi này, không có bố mẹ nuôi, không có chú anh em thì không biết là anh ấy đi đâu rồi. Mẹ. Thế này được không? Nói là đúng, hai đứa mà trả là cái mừng quá rồi còn gì nữa.
ấy là nó là đúng ra là nó mất bình Anh tĩnh, nghĩ không? ý là rất là cờ. Đúng rồi, nó là nó còn chút. Đây là con. Xin cảm ơn nàng chú. Rồi, không sao. Có gì có gì cũng đó có. bạn bè tiếng sau nói chuyện Tiếng sau không? Lát nữa anh em mình ra kia nè. Rồi, đưa đâu? Đưa bà mẹ không? Dạ. Cha con. Dạ nó may 78 Đó, tuổi. tôi đón y cha, luôn. cha chết năm 61 tuổi và cha chết qua đời đột ngột mà. Như chưa hề có cuộc chia ly, bao tháng năm mòn mỏi trong ngóng, ước mơ về thời gian ngừng lại, vòng tay vươn ôm những cuộc đời, có những chiều lặng trong ký ức, đau bóng quê mẹ hát ru người, khói sương đời rồi cũng qua mau, ôi phút giây như chưa hề chia ly. Dạ vâng, từ đây nhé. Thưa quý vị, và chúng tôi xin được tổng kết là trong 1 giờ đồng hồ phát sóng thì đã có 200 cuộc gọi đến và trong đó có 3 thông tin mách bảo về các trường hợp tìm kiếm ngày hôm nay. Xin gửi cho chị Thu Uyên. Dạ vâng, cảm ơn ạ. Và đấy, như quý vị thấy là mặc dù là những cuộc đoàn tụ cho những trường hợp mà thất lạc ở trên ga tàu ấy thì rất là khó khăn, nhưng đây này, một người con đã trở về với mẹ rồi. Con xin chúc mừng gia đình. Và hôm nay chương trình tên là Lá Rụng Về Cội, con cũng rất là mừng là cô đã gặp lại em rồi và cô khỏe đúng không? Đấy, cô làm bọn con thật là sợ luôn. Con cũng chúc mừng quê Quang Biểu của mình ạ, và đã đón được một người con về quê. Chúc mừng cô Mão. Thưa quý vị, và chương trình Gala Tết Như Trẻ của cuộc chia ly 2014 với mang tên là Phút Giây Này Có Ai Ngờ chợt đến, và Gala sẽ mở cửa đón khán giả vào xem trực tiếp. Chúng tôi xin được nhắc lại quý vị và các bạn hãy đăng ký để tham gia trực tiếp vào chương trình Gala này, và số điện thoại là 0862647777. Xin được nhắc lại 0862647777. Xin cảm ơn. Và quý vị cũng có thể theo dõi lại chương trình ngày hôm nay Lá Rụng Về Cội số 70 được phát lại trên VTV1 vào lúc 14 giờ thứ Bảy tuần tới, và trên VTV4 còn 3 buổi phát sóng nữa. Lịch phát sóng sẽ đăng trên trang web hãy lên tiếng.vn. Bắt đầu từ sáng mai, quý vị cũng có thể theo dõi lại chương trình này trên YouTube, trên hãy lên tiếng.vn hoặc trên tuổi trẻ.on.vn. Dạ, vâng, và chương trình Trở Về Từ Ký Ức thì sẽ là vào ngày Chủ nhật sắp tới 14 giờ 15 phút ạ. Xin hẹn gặp lại quý vị vào ngày hôm đó. Và xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào Như Trẻ của cuộc chia ly Gala số một năm Tết vào ngày 4 tháng 2 năm 2014 vào lúc 20 giờ trên VTV1 và VTV4. Xin kính chào và hẹn gặp lại.